còn nói gì thêm nữa Ly ơi. Rồi đây Kiều Hoa sẽ đưa nàng về đất Quảng Nam. Ở nơi đó nàng sẽ được sống âm im với cuộc đời hạnh phúc. Rồi nàng sẽ quên dần bao kỷ niệm tình ta. Đừng đi, đừng đi, đừng gây bao chia chia đôi nơi. Đường xưa gió một mình tôi bước lẻ loi, xin quên đi ngày xưa những gì lưu luyến. Duyên không thành đừng nhắc chi thêm đau lòng, nếu duyên không thành anh vẫn yêu em trọn đời. Ngày tháng năm xưa gió bao nắng mưa tình không trọn vẹn, đó là ngoài dự tính của đôi ta, cho anh biết rằng em không bao giờ giống tình lối hẹn. Thì giờ đây xin em hãy quên anh như quên một buổi chiều vàng trong kỷ niệm, để được yên tâm phát áo du quy theo chồng lên Kiều Hoa về bệnh ấy. Vì giờ đây anh chỉ là kẻ đứng bên vệ đường tiễn đưa Kiều Hoa lần sau cuối, rồi sẽ dâng thân vào trong gió bụi khi anh tà dương vừa phút vàng dưới chân đồi. Dù muốn dù không thì cũng xin gia biệt trọn đời, cho trà hoa lý được ấm êm hạnh phúc, cho tôi nối tiếp đoạn đường gió bụi rền trắng. Nhìn những dòng nước mắt đang lăn dài trên má tôi, biết lòng của em đang xúc động đớn đau, cùng như lòng tôi đang chịu nặng thương sầu khi biết mình sắp chia tay vĩnh viễn. Hoa Ly ơi, đường trở lại quê xưa một mình thui thùi, ngọn gió tàn đông bỗng dưng về lại làm như dao cắt thịt xương. Hồn cô lữ thêm chanh lòng hoài cam, cõi hoàng hôn mờ quyến mái nhà xưa. Tôi sẽ đứng trên một rền đa nhỏ, mắt hướng về phương ấy mịt mù xa. Núi rừng xanh cuồng mình trong sương xám, nhớ thương ai, nhớ thương ai mà cay xé tâm hồn, giây phút bên nhau còn gì đâu nữa.
thương nhớ chi em lòng thêm xót đau, giờ đành chia xa duyên tình ta đôi ngã, nhớ thương chi nhiều liễn lưu chi nhiều chi làm khổ nhau thôi, thà rằng chia tay em ơi, khỏi ai gieo sầu cho ai.